sẽ ra sao nếu một ngày bạn tỉnh dậy, với thân hình hoàn hảo không còn chút mỡ thừa, chỉ nhờ một viên thuốc giảm cân. Thế nhưng cái giá phải trả, lại chính là mạng sống của những người xung quanh. Liệu bạn có dám đánh đổi hay không? Câu chuyện bắt đầu với cô gái tên là Penny. Mỗi buổi sáng vừa ngủ dậy, việc cô làm đầu tiên là đứng lên bàn cân, để kiểm tra trọng lượng cơ thể. Với thân hình có phần mũm mĩm, Penny luôn tự ti về vẻ ngoài của mình. Mỗi buổi sáng cô chỉ bỏ vào bụng một chai sữa hạt, kèm theo vài tờ ghi chú để giúp bản thân có thêm động lực giảm cân. Mặc dù đã cố gắng đi tập gym, kèm theo chế độ ăn không calo, thế nhưng kết quả vẫn chưa đủ để khiến cô gái hài lòng. Penny làm việc tại một công ty, nơi chuyên quay các thước phim quảng cáo. Hôm đó khi vừa đến chỗ làm, ông sếp liền yêu cầu cô đứng giữa trường quay, để thử chụp vài bức ảnh làm mẫu. Nhìn thấy thân hình béo mập của mình trên màn hình, khiến Penny chỉ biết thở dài chán nản. Cô không khỏi ganh tị với nữ người mẫu đang chụp hình đằng xa. Vẻ ngoài xinh đẹp cùng vòng eo thon gọn là thứ mà cô gái luôn mơ tới. Giờ nghỉ trưa, trong lúc cô nàng đồng nghiệp cha Ella hạnh phúc bên chiếc bánh pizza, thì Penny phải cố nuốt những mảnh salad khô khan. Nhìn thấy đĩa bánh donut ngập sữa và sô-cô-la để trên bàn, khiến Penny không thể kiềm lòng. Nhưng vì mục tiêu giảm cân nên cô đành phải ngoảnh mặt làm ngơ. Chiều hôm đó, sau khi mọi người đã tan ca, Penny vẫn một mình ở lại để làm nốt phần công việc của mình. Nhìn thấy nữ người mẫu đi ngang, Penny không ngớt lời khen ngợi cô ta xinh đẹp, còn hỏi trải nghiệm khi được sống trong cơ thể mảnh mai đó, sẽ có cảm giác như thế nào. Nhìn thấy Penny tội nghiệp khi phải vật lộn để giảm cân, nữ người mẫu liền lấy trong túi xách ra một bịch thuốc có tên gọi Thinestra, bảo rằng đây là thứ chưa được bán trên thị trường. Nó có tác dụng rất mạnh trong việc giảm cân, nhưng bù lại tác dụng phụ cũng rất khủng khiếp. Nói xong cô ta rời đi, để lại Penny với gương mặt đầy hoang mang. Cô sau đó về nhà thì vô tình gặp được anh chàng hàng xóm Josh, người mà cô đã thầm thích từ lâu. Josh dường như cũng để ý đến Penny, nên cũng vui vẻ tiếp chuyện với cô gái. Mặc dù vậy do tự ti về ngoại hình, nên cô không dám tiến xa hơn mà chỉ dừng lại ở mức xã giao. Cả hai đang nói chuyện thì túi rác của Josh bỗng bị rách, khiến đống đồ ăn thừa rơi ra ngoài. Nhìn thấy chúng khiến Penny không thể chịu nổi, bèn lập tức tạm biệt anh ta rồi rời đi. Trở về nhà, cô gái tiếp tục bữa ăn healthy, với mong ước một ngày nào đó mình sẽ có thân hình như cô người mẫu. Thế nhưng khi đi ngủ, Penny lại mơ thấy bản thân nằm trong một mê cung, chứa đầy những chiếc bánh donut thơm ngon, khiến cô không thể nào cưỡng lại mà ăn sạch hết chúng. Nhìn thấy con gái phải vật lộn mỗi ngày vì ngoại hình của mình, khiến bà mẹ vô cùng xót xa. Bà ta khuyên cô đừng quá chú tâm đến việc phải giảm cân, vì hiện tại cơ thể của cô đã rất xinh đẹp rồi. Tài năng và tính cách mới là thứ quan trọng, thay vì cứ mãi chăm chăm vào vẻ đẹp bên ngoài. Mặc dù được khuyên bảo như vậy, thế nhưng Penny vẫn không thể thoát khỏi nỗi ám ảnh về ngoại hình của mình. Hôm đó là ngày lễ Giáng sinh, công ty của cô tổ chức một buổi tiệc tất niên cho các nhân viên. Penny mặc bộ trang phục dày cộ, lặng lẽ chui vào đám đông, hy vọng không ai chú ý đến mình. Một người đàn ông là khách hàng của công ty, nhìn thấy cô gái bèn vui vẻ lại bắt chuyện, thế nhưng Penny vô cùng bối rối, bèn diện lý do rồi nhanh chóng rời đi. Khi định bỏ về nhà, chợt cô nhìn thấy rất nhiều bánh ngọt được đặt sẵn trong bếp, xung quanh thì không có ai. Cơn thèm ăn nhanh chóng trỗi dậy, khiến Penny không thể cưỡng lại, cuối cùng đã lấy một cái bánh bỏ vào miệng. Lớp kem tan chảy khiến cô gái như được sống lại. Chưa kịp tận hưởng thì bỗng ông sếp bước vào, nhìn thấy Penny đang ăn đồ ngọt thì liền dở giọng mỉa mai, khuyên cô nên nhìn lại cơ thể của mình. Những lời này khiến Penny vô cùng tổn thương, trở về nhà trong nỗi ấm ức. Chợt nhìn thấy bịch thuốc giảm cân của nữ người mẫu đưa hôm trước để trên bàn, cô không suy nghĩ liền nhanh chóng lấy uống một viên. Tối đó Penny đang ngủ thì cảm thấy trong người khó chịu, bèn chạy vào nhà vệ sinh nôn lấy nôn để. Cô kinh hoàng phát hiện phần mỡ trong người mình bắt đầu chảy ra. Đến cả thứ vừa nôn lúc nãy cũng chỉ toàn là mỡ. Penny mệt mỏi bèn gục xuống ngủ thiếp đi. Đến khuya từ trong bồn cầu, phần mỡ thừa bỗng dưng biến đổi, hóa thành một sinh vật giống hệt với cô gái. Nó như một con thú hoang thèm khát, liền lao ra ngoài để săn mồi. Một người đàn ông vô gia cư không may trở thành nạn nhân đầu tiên. Sinh vật kia lao vào túp lều của ông ta, sau đó xông đến ăn thịt ông ấy một cách man rợ. Sáng hôm sau Penny ngủ dậy, phát hiện trong nhà đồ đạc lộn xộn, thức ăn trong tủ lạnh thì vương vãi trên sàn. Chưa hiểu chuyện gì xảy ra, chợt cô nhìn vào gương thì không tin vào mắt mình. Cơ thể đã giảm hơn 5 kg, vòng eo cũng trở nên thon gọn. Penny vô cùng hào hứng, liền đem vứt hết đống sữa hạt trong tủ lạnh. Cô sau đó còn mang ra bộ trang phục đặc biệt mà trước giờ luôn cất trong tủ quần áo. Mặc nó vào người và đi đến chỗ làm, khiến ông sếp nhìn thấy vô cùng ngạc nhiên. Nữ đồng nghiệp cha Ella tỏ ra nghi ngờ, không tin cô gái có thể giảm cân nhanh như vậy chỉ trong một ngày. Trong khi đó, ông sếp gọi điện cho nữ người mẫu lần trước vì không thấy cô ấy đến chỗ làm. Thế nhưng ông ta không biết rằng lúc này, cảnh sát đang điều tra nhà của nữ người mẫu, trong khi cô ta nằm trong bồn tắm, chỉ còn là một cái xác không hồn. Về phía Penny sau khi giảm cân thành công, đã vui vẻ đi đến quán gà rán, gọi một phần đồ ăn đặc biệt để thỏa cơn thèm bấy lâu. Cô gái sau đó còn thỏa thích đi mua sắm quần áo, mặc một bộ trang phục xinh đẹp đến gặp anh hàng xóm Josh. Anh ta khi nhìn thấy Penny thì vô cùng bất ngờ, không nghĩ cô gái lại có thể khác lạ như thế này. Josh sau đó phát hiện chiếc áo của cô còn dính tem, thì muốn tháo ra giúp.
Penny nhân cơ hội bèn mời anh ta vào nhà của mình. Sau khi đã tháo tem xong xuôi, cả hai vui vẻ ngồi uống bia với nhau. Penny không còn ngại ngần thổ lộ tình cảm bấy lâu với Josh. Cả hai lao vào nhau định làm chuyện ấy, nhưng bất chợt cơn thèm ăn của cô gái lại kéo đến, khiến cô không giữ được bản thân, mà liền cắn vào môi Josh đến chảy máu. Anh ta hoảng hốt bèn vội viện lý do nhà có việc, rồi nhanh chóng rời đi khỏi đó. Cảm thấy bản thân vẫn chưa đủ xinh đẹp, cơ thể vẫn còn nhiều mỡ thừa, Penny quyết định uống tiếp viên thuốc thứ hai. Ông sếp tối hôm đó đã yêu cầu cô đến công ty, vì có việc phải hoàn thành gấp. Khi đang ngồi trên máy tính, chợt Penny cảm thấy trong người khó chịu. Mỡ trên tay cô lại tiếp tục tách lớp khiến nó dần bong tróc. Chưa kịp hoang mang, bất ngờ một bàn tay ghê rợn từ đằng sau xuất hiện, lao đến bóp cổ Penny khiến cô nhanh chóng ngất đi. Ông sếp lúc này ở bên ngoài hút thuốc, không biết rằng một thứ kinh hoàng sắp xảy đến với mình. Khi vừa quay lại công ty, chợt ông ta cảm thấy lạnh sống lưng, xung quanh im ắng không một tiếng động. Bất ngờ từ đằng sau một thứ gì đó lao đến, cắn chết ông ấy ngay lập tức. Sáng hôm sau Penny ngủ dậy, đã thấy bản thân đang ở trong xe với cơ thể đầy dơ bẩn. Cô về nhà liền leo lên chiếc cân, và nhìn thấy bản thân đã lại giảm thêm 5 kg. Mặc dù vậy cơ thể cô bắt đầu đau nhức, những vết bầm tím cũng xuất hiện ngày một nhiều. Penny sau đó đã lái xe đến nhà bà mẹ. Bà ta khi thấy vẻ ngoài khác lạ của con gái, liền nghi ngờ cô đã sử dụng phương pháp phẫu thuật thẩm mỹ, còn cho rằng điều đó rất có hại và không cần thiết. Penny tức giận liền nói hết suy nghĩ của mình bấy lâu, rằng những lời khuyên của bà mẹ là sáo rỗng, và cô không muốn giống bà ấy, sống cuộc đời cô đơn với thân hình béo mập ở tuổi 70. Penny sau đó để bà mẹ ngồi ở lại, và một mình đi vào nhà vệ sinh. Lúc này Joe bỗng nhắn tin, tỏ ý muốn gặp riêng cô gái tối nay để bù cho sự việc lần trước. Penny nhanh chóng nhận lời, rồi lấy viên thuốc giảm cân cuối cùng cho vào miệng. Cô muốn bản thân phải thật xinh đẹp và cuốn hút trước khi đến gặp crush. Một vài tiếng trôi qua, thuốc bắt đầu có tác dụng, khiến những lớp mỡ trên người cô gái tiếp tục tuôn ra như suối. Penny nhanh chóng ngủ thiếp đi, và khi tỉnh lại, cô nhìn thấy căn phòng ngập trong ánh đèn đỏ lờ mờ. Penny bước ra ngoài thì giật mình phát hiện một bản sao của chính mình. Nó nhìn thấy cô gái liền lao đến tấn công, khiến cô phải chui vào bồn tắm cố thủ. Sau một lúc căng thẳng, căn phòng bỗng quay về như ban đầu, sinh vật đáng sợ kia cũng biến mất. Penny leo lên cân kiểm tra, thì phát hiện bản thân lại giảm thêm được gần 10 kg. Cô vui vẻ mặc bộ trang phục gợi cảm, đến quán rượu để cùng Joe tiệc tùng. Lúc này một người bạn của anh ta bước đến, rủ cả hai vào nhà vệ sinh để bay nhảy. Joe từ chối nhưng Penny thì không suy nghĩ liền nhận lời. Bọn họ sau đó cùng nhau tận hưởng cảm giác lên thiên đàng. Nhưng giữa cuộc vui, bất ngờ gương mặt của Penny thay đổi, giọng nói cũng trở nên đáng sợ. Cậu bạn kia chưa hiểu chuyện gì, bỗng cô lao đến cắn mạnh vào mũi cậu ta, khiến máu túa ra dữ dội. Cậu thanh niên hét lớn cầu cứu, trong khi Penny không hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Joe nghe tiếng động bèn chạy vào, đưa cô gái về nhà nghỉ ngơi. Penny vô cùng bàng hoàng, không hiểu tại sao bản thân lại hành động như vậy. Joe đến gần ôm cô gái động viên, không may lại dính xíu máu lên áo. Anh ta sau đó xuống bếp để rửa vết bẩn, thì bỗng Penny xuất hiện từ đằng sau, ôm lấy anh ta và đưa vào phòng. Cả hai lên giường định làm chuyện ấy lần nữa. Nhưng khi Penny vô tình nhìn vào gương, phát hiện gương mặt của mình đã biến đổi, đôi mắt trở nên trắng dã đáng sợ. Cơn thèm ăn bỗng trỗi dậy làm cô không tự chủ được, liền xông đến cắn mạnh vào cổ Joe, khiến anh ta chưa kịp kêu la đã ngay lập tức tắt thở. Penny sau đó tỉnh lại, phát hiện bản thân đang ngồi ở một cửa hàng thức ăn nhanh, xung quanh không một bóng người. Cô đến quầy thu ngân thì giật mình khi thấy nhân viên đã nằm chết từ lúc nào. Trong khi đó ở chỗ công ty, sau cái chết bất thường của ông sếp, nữ đồng nghiệp cha Ella đã ghé sang, vội vã lấy vài món đồ trên bàn làm việc của mình rồi rời đi. Thế nhưng bất ngờ từ trong bóng tối, Penny đã phục kích sẵn để chờ con mồi xuất hiện. Cha Ella hoảng hốt khi thấy gương mặt đáng sợ của cô gái. Chưa kịp bỏ chạy thì cô ta bất ngờ xông đến, cắn mạnh vào miệng cha Ella, sau đó còn móc luôn cả một con mắt của cô. Cha Ella trong lúc hoảng loạn đã vô tình chụp lấy cái máy ảnh, đập vào mặt Penny khiến cô ta bỗng chốc lấy lại ý thức. Cha Ella chấp thời cơ tiếp tục xông đến bóp cổ cô gái. Trong lúc hai bên đang giằng co, Penny đã vô tình đẩy mạnh cha Ella, khiến cô gái đập đầu vào thanh sắt chết ngay tại chỗ. Khuya hôm đó tại nhà bà mẹ, đang ngủ thì giật mình tỉnh giấc vì nghe thấy tiếng động lạ. Bà ta bước xuống kiểm tra, phát hiện tủ lạnh đã bị mở toang, thức ăn thì bị vứt lung tung dưới sàn. Tưởng rằng có kẻ đột nhập, thế nhưng ra chỗ hồ bơi mới phát hiện đó là con gái mình. Penny lúc này tâm trí vô cùng hoảng loạn, bèn kể lại cho bà mẹ nghe toàn bộ sự thật về loại thuốc giảm cân quái dị kia. Mỗi khi uống một viên, bên trong cơ thể của cô sẽ xuất hiện một bản sao tà ác, thích giết chóc và luôn thèm khát thịt người. Bà mẹ nghe xong vô cùng hoang mang, nhưng vẫn cố gắng động viên bằng những lời lẽ nhẹ nhàng, giúp cô gái dần bình tĩnh trở lại. Tưởng rằng lần này mọi chuyện sẽ kết thúc, nhưng bất ngờ từ dưới hồ bơi, một màu đỏ dần bao trùm lấy xung quanh, kèm theo là sinh vật đáng sợ với gương mặt giống hệt Penny. Nó nhanh chóng nhập vào cơ thể cô gái, khiến cô ngay lập tức mất ý thức, nhìn thấy bà mẹ trước mặt thì liền lao tới tấn công. Bà ta cố gắng bỏ chạy, thế nhưng một cụ bà 70 tuổi không thể làm gì hơn, nhanh chóng liền bị tóm gọn. Đến khi Penny lấy lại được ý thức, thì phát hiện mẹ của mình đã chết từ lúc nào.
Cô sững sờ khi nhận ra, sinh vật kia thực chất không có thật, mà chỉ là phần tính cách nằm sâu bên trong cơ thể, chỉ xuất hiện khi cơn đói trong người cô trỗi dậy. Biết rằng bản thân đã gây ra nhiều tội lỗi, Penny không còn muốn sống mà liền nhặt con dao gần đó, tự đâm vào bụng mình để kết liễu. Thế nhưng cuối phim, cô gái tỉnh lại đã thấy bản thân đang nằm ở bệnh viện tâm thần, tay chân đều đã bị trói. Thì ra cảnh sát đã tìm đến và cứu cô gái kịp lúc. Cô bạn đồng nghiệp cha Ella may mắn vẫn còn sống, dù bị thương nhưng vẫn đến để thăm Penny. Cô ta khóc lóc nhận hết mọi lỗi lầm của mình và xin cô bạn tha thứ. Cha Ella bước đến và ôm lấy Penny như chấp nhận lời xin lỗi. Lúc này trên TV, thông tin về loại thuốc Thinestra đã được chính thức mở bán ra thị trường. Nó chỉ là loại thuốc giảm cân và không có tác dụng phụ nào đáng kể. Bất ngờ vừa lúc đó, cơn thèm ăn trong người Penny lại trỗi dậy. Nữ đồng nghiệp chưa hiểu chuyện gì, ngay lập tức đã trở thành bữa tối của cô gái. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé! Nếu thấy video này hay, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt!